cô ấy thấy là đi đi bài này nó lâm lâm lấy rồi đi lâm bạn có mày nè bạn ấy trước khi mà bán em không bán ngoài nha mấy con nhỉ 8 con nhỉ 8 con nhỉ lấy vào có cái gói đâu lấy rau xong còn hơn cân dưa thôi dưa này thì dưa sạch đấy không nên là cái gì trong đó lấm son vào thôi. Cái này không bác xiên. Anh này đi thu của. Không ăn lắm đi. Ba nghìn rồi. Anh này 3 nghìn à, có tiền nhất. Mà không phải đắng. Có phép hay. Không phải được bác nói này đây đâu. Đắng này chẳng có bác phải. Phải đi. Anh ơi.
Để lấy cho chị không đấy, lò hay đơn đấy. Từ đâu từ bên mình phải chín được. Bà có một cái công nhân nhá, ai bảo con trứng thì là trứng là. Có cho một cái bánh nha. Lên cho bác tay này. Này cho á. Wow, hổ mơ đã. Có một cái công nhân chỉ nướng đấy. Bà ở đâu bà lấy có sống? Rồi.
Đây bà chọn đi, để vào túi cho cháu. Ngon quá, cố mà ăn. Đây mọi người bỏ tay. Còn chưa đủ bằng những người. 4. Cháu trả lại tiền luôn. Đâu không ăn được thế là làm để nó lại cho cháu. Đấy cần nó quay rồi. Đấy. Ừ, tối hôm qua. Vấn đề ở đấy không dám đi lấy ra. Tụi cho đi người mua không? Đi nhập giá bạn làm đi lên ra. Xong. Không biết là trả lại tiền thôi. Tiền. Dạ, mà hãy nó chồng. Cho 2 à? Cho cháu xin nhé. Cháu xin. Chưa ạ? Ăn cho há xiên đây, há xiên mà đang ăn được ăn hút đây. Bà bán phải ăn cái gì không? Cái bữa nãy mì bà lá chỉ bà 5 tờ đen. Thế là 8 tờ thôi, làm gì đã được. Đen thì 2 tờ nhỏ. Nè, 9 tờ đen. Không phải. Mấy em mua bánh đi. Vâng, xin cái bánh chị nhỉ? Lấy nốt hộ em đi, em bán rẻ mà. Bao tiền cái này? Hay nhỉ? Bớt tí không? Dạ. Bớt được đâu anh ạ. Cảm ơn nhé. Lần sau là bán tiếp nhé. Ôi anh nhé. Rồi anh.
Mấy thằng kia còn mặc được không? Đi qua ngó qua chớ bỏ qua. Mà chúng ta xin kính chào khách. Để tham quan và mua sắm tại gian hàng giảm giá của chúng tôi. Quý khách hãy nhanh chân đến với chúng tôi để lựa chọn những sản phẩm ưng ý nhất. Chúng tôi sẵn sàng phục vụ mọi khách hàng. Giảm giá cực sốc tổng xả hàng, chổi lau nhà, đồ chơi trẻ em, cốc chén, bình hoa, bình rượu, vân vân xí xì cái gì cũng có, chỉ với 39.000 đồng. Xin trân trọng kính mời. Bán thế nào chị? Mời quý khách tham quan và mua sắm tại gian hàng giảm giá của chúng tôi. Quý khách hãy nhanh chân đến với chúng tôi để lựa chọn những sản phẩm ưng ý nhất. Chỉ với 39.000 đồng. Đúng vậy, chỉ với 39.000 đồng là bạn có ngay cho mình một sản phẩm ưng ý. Đừng ngần ngại, hãy đến với gian hàng của chúng tôi. Chúng tôi sẵn sàng phục vụ. Chỉ có 39.000 đồng là quý khách có thể lựa chọn cho mình một sản phẩm bất kỳ tại gian hàng của chúng tôi. Máy sấy tóc, máy dưỡng tóc. Đồng. Đúng vậy, chỉ với 39.000 đồng là bạn có ngay cho mình một sản phẩm ưng ý. Đừng ngần ngại, hãy đến với gian hàng của chúng tôi. Chúng tôi sẵn sàng phục vụ mọi khách hàng. Giảm giá cực sốc tổng một sản phẩm bất kỳ tại gian hàng của chúng tôi. Máy sấy tóc, máy dưỡng tóc, ô dù, gì. Đi qua có quả chế độ ôn luôn. Bạn chúng ta xin kính chào 90.000 đồng là quý khách có thể lựa chọn cho mình một sản phẩm bất kỳ tại gian hàng của chúng tôi. Giảm giá cực sốc tổng sản phẩm. Phù hợp với tất cả các khách hàng. Gì cái gì cũng có, giá chỉ có 39.000 đồng mà thôi. Nồi niêu, son chảo ý. Đừng ngần ngại, hãy đến với gian hàng của chúng tôi. Chúng tôi sẵn sàng phục vụ mọi khách hàng. Cái gì cũng có, chỉ với 39.000 đồng. Xin trân trọng kính mời. Cái gì cũng có, giá chỉ có 39.000 đồng mà thôi. Nồi niêu, với 39.000 đồng là bạn có ngay cho mình một sản phẩm ưng ý. Đừng ngần ngại, hãy đến với gian hàng của chúng tôi. Chúng tôi máy sấy tóc, máy dưỡng tóc, ô dù, gì cái gì cũng có, chỉ với 39.000 đồng. Xin trân trọng kính mời. Lâu này mày chuyển trồng được anh? Dạ. Không, bọn em đi ra chợ rồi ra cái chỗ đá rồi thu hoạch. Những sản phẩm ưng ý nhất, rẻ nhất, phù hợp với tất cả các khách hàng. Giữ giảm giá cực sốc tổng xả hàng, chổi lau nhà, đồ chơi trẻ em, giá chỉ có 39.000 đồng mà thôi. Nhiều, son chảo, bình rượu, vân vân. Tất cả chỉ có giá và sản phẩm gia dụng khác chỉ với 39.000 đồng. Đúng vậy, chỉ với 39.000 đồng là bạn có ngay cho mình. Chị đẹp mà họ lấy hết. Và cuối cùng chị ơi, Rẻ, phù hợp với tất cả các khách hàng. Gì cái gì cũng có, giá chỉ có 39.000 đồng mà thôi. Nồi niêu, son chảo. đưa ông làm cái đúng không? Cái này